Zippo Tính Ngô xin chào mấy anh em nha. Hôm nay lễ 2 tháng 9, chúc anh em có ngày lễ thuận lợi và bình an, hạnh phúc, vui vẻ bên gia đình nha. Thì hình thức giao dịch thì bên em vẫn như cũ, chuyển khoản full em bao ship code cọc 100k và không bao ship nha anh em. Hôm nay em làm cái clip này ở xã An Thới, Mỏ Cày Nam, Bến Tre nha anh em, quê nhà của em. Chắc tương lai em cũng dọn về Bến Tre. Thì hôm nay em lên cho anh em mã số 1 nha anh em. Một cây rơm bóng nha, một cây slim trên nền rơm bóng, một đáy 16 la mã năm 2000 nha anh em, một ngược luôn nha, một đơn lề zin nha anh em. Một cây rơm bóng năm 2000 còn khá ok nha, bóng quá. Cái này hai lưỡi gà rồi nha anh em. Hai lưỡi gà nó hơi nặng, bánh xe bén nha, lưỡi gà em thay nha, ruột 16 la mã trùng 5 nha, trùng 5 trùng tháng luôn hay gì nè, đi trùng 5 trùng tháng luôn. Đó, vỏ ruột trùng 5 trùng tháng, bánh xe bén, lưỡi gà thay mới. Đó, cái này giao lưu với anh em 300 đi, 300 nha anh em. Đó, mã số 1 300, mã số 2 lên cho anh em một cây Marlboro nha, dòng Marlboro châu Âu, em đem zin nè, một đáy 2000 nha, một đáy 16 la mã năm 2000 luôn nha. Tình trạng cái này niêu nha anh em, niêu chưa đinh lửa, niêu hoàn hảo luôn á, mới xé tem để chết ruột nha, ruột trùng 5 nè, vỏ ruột trùng, bánh xe bén nguyên zin nha anh em, bánh xe còn kẹt đá nè. Cái này niêu chưa qua lửa nha, giao lưu với anh em cái này 1000 nha anh em, 1000. Mã số 2 1000. Mã số 3 lên cho anh em một cây mạ bạc nha, nước cực kẹt này. Lên cho anh em một cây mạ bạc có cấn nè, có bạc hơi phai lòi đồng nha anh em. Đầu ta đây 105 nha, một đáy 05. Đó, cây mạ bạc còn đẹp nha, chỉ có cấn một điểm trên đây thôi. Âm thanh cũng được nha anh em. Bánh xe bén nè, bánh xe cực kỳ bén luôn, bén như pháo bông luôn. Đó. Rồi. Lề trên em hàng lại rồi nha anh em, lề zin nha, lề zin luôn, nhưng mà rớt ra hàng chì lại nha anh em. Đó, ruột 05 trùng, bánh xe bén ngon lành nha. Này giao lưu với anh em 350 thôi. Mã số 3 350 nha. Mã số 4 lên cho anh em một cây niêu nha, một cây khắc ăn mòn đổ sơn chủ đề quam nha, trên nền rơm bóng. Cây này một đáy một gạch sắt 1981 nha, sản xuất 1981. Tình trạng cái này niêu chưa qua sử dụng nha anh em, có xước tơ nha, dòng rơm bóng không có bóc nên có xước, tuy nhiên không cấn móp nha. Bánh xe rất là bén nha anh em. Đó, ruột một mặt chữ nè, hai mặt chữ nè, bánh xe bén nguyên zin nha. Đó, cái này nguyên zin cho anh em nha.
giao lưu với anh em cái này 1800 nha, mã số 4 1800. Đó, 1800. Mã số 5 lên cho anh em một cây 1962 nha anh em, một cây emblem quân sự. Cái này cái emblem không bao zin nha, cái này có thể dán thêm nha, một đáy nè, đá 4 chấm nha anh em, bên đây 2 chấm, bên đây phải 2 chấm nha, bên này nó hơi mờ chút xíu, nó hình như nó mờ hết chấm nè. 1962 nha, lời zin nè. Cái này khắc riêng hãng luôn nha anh em, này chữ ký của ai á, cái này cũng còn khá đẹp nè, có cấn nắp nha, âm thanh bén luôn nha anh em. Bánh xe thì rất là bén, dòng xưa bánh xe tốt dữ lắm. Lề zin nè, ruột một mặt chữ nè, bánh xe sỏi chỉ, lưỡi gà lá lúa, tim bột nha anh em, nguyên zin nha. Cây 62 này giao lưu với anh em nha, 1300 nha, 1300 luôn. Đó, 1300. Mã số 5 1300. Mã số 6 lên cho anh em một cây rát zin nha, một cái vỏ đồng nguyên khối, 1 đáy 8 là mã 1992 nha, rát zin nha anh em, lề zin luôn, tất cả các thứ trên cây Jeep này zin hết nha anh em, chưa qua sửa chữa nha. Có cấn ở đây xíu nè. Bánh xe rất là bén nha anh em. Đó, rát zin nha, không phải rát xả nha anh em. Ruột mờ giai đoạn nha, 88 93 ruột mờ 5 nha, ruột vàng luôn nha anh em. Rồi em giao lưu mã số 6 1300 luôn nha, 1300. Mã số 6 1300. Mã số 7 mã cuối cùng lên cho anh em một cây rôm phay xước emblem zin nha, cây này 1958 nha anh em, sản xuất 1958, một ngược 8 chấm nè, sản xuất năm 1958, lề zin luôn nha. Âm thanh cũng ok nè, bánh xe bén ha. Đó, lề zin nè, ruột đầu 1958 nha anh em, ruột chững nè, 3 hàng chữ, lưỡi gà gù nha, cái này đặc biệt, cái này xài lưỡi gà gù, như là đầu năm 1958 xài lưỡi gà gù, giữa cuối năm 1958 là xài lưỡi gà lá lúa rồi nha anh em. Đó, bánh xe soi chỉ, lưỡi gà gù, tim bột, nguyên zin nha. Này giao lưu với anh em 1800 luôn nha, 1800. Mã số 7 1800. Đó, anh em nào chốt được gì thì cứ mạnh dạng thôi dùm em nha. Em cảm ơn mấy anh em đã xem ạ.